Hello everyone, this is Thu Ha and welcome to my channel. In this video, I'm going to teach you how to say Happy New Year in Vietnamese. To say Happy New Year in Vietnamese, you say Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới means Happy New Year in Vietnamese. Chúc mừng means congratulations. Năm means year. Mới means new. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới is Happy New Year. How do you say congratulations in Vietnamese? To say congratulations, you say chúc mừng. Chúc mừng. How do you say New Year in Vietnamese? New Year in Vietnamese is năm mới. Năm mới. Năm mới. Năm mới is New Year. And to say Happy New Year in Vietnamese, you say Chúc mừng năm mới. Năm mới Thu Hà chúc cho các bạn được vui vẻ, hạnh phúc, bình an và có những gì các bạn mơ ước trong cuộc sống của mình cho nó tốt đẹp, thì Thu Hà cũng mong những cái nguyện vọng mà nó tốt đẹp nhất cho các bạn sẽ đều xảy ra trong cuộc sống của mình và mình được sống cho tốt hơn, cho được vui vẻ, mạnh khỏe và được nhiều tình yêu trong cuộc sống mình nhé. And for the new year, I wish everyone can be happy, have a lot of great health and success in your life. And if there's anything that you wish for that can happen to your life that will add more happiness and meaningful into your life, I wish that your dream will come true to you and that you will always forever live a happy life. Thank you very much everyone for watching. Have an amazing day and I will see you again in the next video. And if you haven't subscribed to my channel, then make sure to subscribe to my channel for more upcoming video. Tạm biệt các bạn.